Hey, xin chào các bạn, mình là Ngọc Anh, cựu au pair tại Mỹ. Và video hôm nay sẽ là video dành cho các bạn đang sinh sống, đang làm au pair tại Mỹ. Chúng ta sẽ cùng làm phiếu thuế, nộp thuế dành cho các bạn au pair nha. Điều đầu tiên mà mình muốn nhắc đến đấy chính là ngày nộp thuế. Thì hạn nộp thuế tại nước Mỹ là ngày 15 tháng 4, the 15th of April. Đây là đại hội thuế, mình hay gọi là như thế, đại hội thuế tại Mỹ. Vì nếu mà bạn nộp thuế sau cái ngày này thì bạn sẽ phải đóng một cái khoản phí vì nộp chậm á. Đó, thì đấy là ngày nộp thuế. Tùy vào từng loại visa hay là người Mỹ thì có một kiểu thuế khác riêng, và mình là au pair lại có một kiểu thuế khác riêng. Thuế au pair của mình khá là đơn giản. Và phiếu nộp thuế au pair á, thì các bạn có thể viết tay, in ra viết tay, hoặc các bạn có thể đánh máy ở trên máy tính á, rồi các bạn in ra và ký. Cái thuế này thì bắt buộc là phải in ra để ký nha, vì cái phần ký của các bạn là các bạn không thể ký ở trên máy tính được rồi. Thì các bạn sẽ ký và sau đấy là gửi theo đường bưu điện, không có hình thức gửi online. Ok, nên là các bạn sẽ cần phải in ra ký chữ ký rất là quan trọng, và gửi theo đường bưu điện. Không phải nộp tiền các bạn có hai hình thức. Một là các bạn nộp cùng với lại cái phiếu các bạn gửi á, qua check, và cái thứ hai là các bạn có thể nộp online. Thì tí nữa mình sẽ đi sâu vào cái phần làm thế nào để nộp tiền thuế này. Điều tiếp theo là địa chỉ gửi cái phiếu thuế này thì có hai địa chỉ khác nhau. Địa chỉ đầu tiên là nếu mà các bạn chỉ gửi cái phiếu đóng thuế thôi, không có gửi theo cái check, không có gửi theo cái tiền ấy, nghĩa là cái trường hợp này là bạn muốn trả tiền online ở trên mạng, thì các bạn sẽ gửi vào một cái địa chỉ như thế này. Ok. Và trường hợp thứ hai là nếu các bạn gửi check, nghĩa là gửi tiền ấy, cùng với lại cái phiếu đóng thuế, thì các bạn sẽ gửi theo địa chỉ như sau. Ok, đây là hai cái địa chỉ nha. Thì hai địa chỉ khác nhau thì các bạn nhớ để ý. Để chuẩn bị cho việc điền phiếu thuế này thì chúng mình sẽ cần có những cái thông tin gì ạ? Đầu tiên là sẽ là cái tờ phiếu thuế rồi, thì các bạn có thể lấy cái đơn này theo cái đường link sau. Ngoài ra thì các bạn sẽ cần có hộ chiếu, passport của mình này. Các bạn cần có số an ninh xã hội, số social security number. Ok, và cái thứ ba là tính tổng số tiền mà các bạn nhận được trong khoảng thời gian làm au pair của năm 2019. Đây là phiếu thuế của 2019 nha. Và chúng mình sẽ cùng bắt đầu thực hành cái việc điền phiếu thuế. Ok, trước hết thì mình sẽ show cho các bạn cái phiếu thuế của năm 2019 trông như thế nào nha. Thì các bạn sẽ thấy là phía góc bên phải, phía bên trên ấy, nó sẽ có số 2019 và năm điền thuế của mình. Và nhớ là vì cái phiếu thuế này có rất nhiều loại ấy, thế nên là các bạn nhớ phải lấy cái phiếu mà ghi là non-resident aliens with no dependents. Ok, là với những người không phải là sinh sống tại Mỹ, không phải là resident của Mỹ á. Mình sẽ để cái link ở phía dưới cho các bạn nha, để các bạn có thể lấy cái phiếu thuế này một cách dễ dàng. Và đây là cái phiếu thuế mà mình sẽ phải điền và nộp nhé, có 2 trang. Và cái thứ hai mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đấy là cái hướng dẫn để điền thuế bằng tiếng Anh. Thì cái hướng dẫn này có rất là nhiều trang, thì các bạn sẽ cần để các bạn tìm xem là các bạn đóng bao nhiêu thuế trong năm 2019. Ok, thì cái phiếu đây nó sẽ trông như thế này. Các bạn lên mạng, các bạn có thể điền cái tên ấy, thì nó sẽ ra cái đường link. Thì các bạn có thể xuống dưới đây để lấy đường link. Mình sẽ để đường link phía dưới luôn thì các bạn có thể tìm. Ok, hướng dẫn điền form 1040 NREZ của năm 2019 đây, cái phiếu thuế mình sẽ cần phải điền. Và cùng bắt đầu điền thuế nha. Thì với cái đầu tiên mà mình thấy là điền tên này, thì các bạn nhớ cái này là cần phải sử dụng đến tên ở trong visa của mình, ghi chính xác chưa? Your first name and middle name, nghĩa là trong visa của mình như thế nào thì mình phải ghi như thế. Kể cả bị ngược tên ấy, cái tên của mình ở trong visa cũng bị ngược. Mình tên là Phạm Ngọc Anh thì sẽ tên chính là Anh, đúng không? Tên đệm là Ngọc, nhưng mà trong visa của mình thì ghi là Ngọc trước rồi Anh sau. Thì ở trong đây mình cũng sẽ phải ghi chính xác như thế. Ok, mình sẽ phải ghi như vậy. Và tên, identifying number này sẽ là số social security của các bạn. Thì lúc này các bạn sẽ cần phải sử dụng số social security nha. Thì mình sẽ ghi ví dụ vào đây. Thông thường như này mình ghi số như này. Ok, và địa chỉ nhà thì các bạn ghi chính xác địa chỉ nhà của mình vào. Mình đang ở nhà, địa chỉ host family nào mình ghi vào đây này. Phía dưới sẽ là thành phố này, và bang, và zip code. Ok, thì như các bạn điền, các bạn shopping online các thứ chắc nhiều rồi, chắc là quen, điền ngay được, không vấn đề gì. Ok, right. Tiếp theo là đến dòng foreigner country. Cái này là điền Việt Nam vào đây nhé. Province, state, county thì ví dụ bạn ở cái vùng nào thì các bạn ghi vào đấy. Ví dụ như mình ở Hà Nội, mình sẽ ghi là Hà Nội vào đây. Cái postal code, nghĩa là các bạn lên mạng các bạn tìm thì sẽ ra được cái đường này. Ví dụ mình ghi vào đây
Cái này là của Hà Nội, các bạn lên mạng các bạn tìm nha. Thì cái địa chỉ của các bạn là địa chỉ tỉnh nào thì các bạn ghi cái code vào đấy là được. Tiếp theo sẽ là đến dòng feeling stated. Tiếp cái số bắt đầu là có cái số từ 1, 2, 3, 4 rồi nhá. Thì mình sẽ dùng số cho nó dễ. Thì với cái 1 và 2 này thì tất nhiên là chúng mình sẽ ghi là single rồi. Au pair mà, đúng không? Ghi single vào đấy. Ok. Tiếp theo, đây là tích vào single này. Tiếp theo là đến số thứ 3, bắt đầu từ số thứ 3 cho đến hết số 26. Ở đây sẽ là liên quan đến cái số tiền các bạn nhận được và số tiền các bạn cần phải đóng tiền thuế của năm 2019. Thì cái này rất là đơn giản, không có gì khó cả. Thì chúng mình cùng xem. Dòng số 3 sẽ là tổng số tiền mà các bạn nhận được của năm 2019. Thì các bạn tính xem là mình ở năm 2019 được bao nhiêu tuần và mình nhận được bao nhiêu tiền thì mình cứ nhân lên thôi. Ví dụ bạn nào mà hốt trả 200 thì 200 đô một tuần thì ghi là 200, và ở bao nhiêu tuần các bạn ở khoảng 20 30 tuần chẳng hạn thì các bạn nhân lên được bao nhiêu tiền thì các bạn ghi vào. Ok, ví dụ như mình chẳng hạn, mình cứ ví dụ nhá, là mình kiếm được 7.200 đô thì mình ghi vào đấy là 7.200 đô. Ok, trong năm 2019. Đây là ví dụ thôi nha các bạn. Số của các bạn được bao nhiêu thì các bạn ghi chính xác là bấy nhiêu à. Ok, rồi các số khác thực ra là au pair chúng mình ấy thì không cần phải điền nhiều số đâu, chỉ có một số cái nhất định mình cần điền thôi, còn lại là các số khác là mình ghi không, hoặc là mình không cần ghi cái số gì cũng được, không sao cả, nó rất là dễ. Thì đây là số 3 là mình cần điền là tổng thuế là các bạn cần phải nộp này. Tiếp theo là số 4, số 5, số 6 là mình bỏ qua, còn mình ghi không vào đây thì mình cứ ghi không vào đây cho các bạn dễ nhìn nhá. 4, 5, 6 à. 7 sẽ là các bạn đọc đây là tổng số tiền các bạn có, nghĩa là tổng số tiền ghi lại của số 3 thì các bạn ghi lại vào số 7. Đơn giản, dễ hiểu đúng không? Tiếp theo ạ, số 8, số 9. Số 8, số 9 mình cũng bỏ qua, hoặc là ghi vào không. Không có gì khó cả. Số 10 các bạn lại ghi lại cái số tiền au pair các bạn nhận được. Và nhảy một phát xuống số 14. Số 14 sẽ là cái số mà các bạn đi tiếp. Ok, tổng số tiền các bạn nhận được. Có gì đâu, đơn giản đúng không? Tiếp theo sẽ là dòng 10, số 15. Thì đây sẽ là cái số tiền thuế mà các bạn cần phải đóng. Làm thế nào để các bạn biết được là các bạn cần phải đóng bao nhiêu tiền thuế, thì chúng mình sẽ lúc này sẽ sử dụng cái hướng dẫn nộp thuế ấy, mà mình ghi ban đầu á. Thì vào đây nha, ở phía gần cuối cái phần hướng dẫn này nó sẽ có một cái bảng mà ghi ra cái số tiền các bạn kiếm được và số tiền các bạn cần phải đóng. Hầu hết sẽ là 10% những cái số tiền mà các bạn cần phải đóng á. Thì mình sẽ quay xuống bên dưới đây nha. Bắt đầu từ trang số 24 sẽ là bảng thuế tax table của 2019 thì như sau. Thì mình có ghi, do mình giả sử là mình kiếm được 7.200 đô đúng không? Thì mình sẽ cần phải tìm cái cột của 7.200 đô. Thì đi xuống đây, cột 7.200 đô các bạn có thể nhìn thấy. Ở đây, trong khoảng, nếu mà mình kiếm được khoảng từ 7.200 cho đến 7.250 thì số tiền thuế mình cần phải đóng là 723 đô. Mình dựa vào cột màu trắng này nhá. Cái cột màu ghi này là cái cột mà dành cho những người gọi là marriage. Nhưng mà tuy nhiên thì mình thấy là cái số tiền nó cũng không khác nhau mấy, trừ khi mà các bạn kiếm được hơn 100.000 đô. Và đương nhiên là ok, chúng mình thì không có cái chuyện đấy xảy ra rồi, nên là nó sẽ như nhau cả. Thì đây, 7.200 đô thì tổng số tiền thuế sẽ là 723 đô đúng không? Thì mình sẽ ghi vào cái cột 15 này, tax, file your tax in a tax table. Ok, thì mình sẽ ghi là 723 đô vào đây. Ok, rất là dễ thôi. Và các bạn nhắc lại số tiền thuế đấy nữa là 723 đô ở trong cột 17, được chưa? Là cột 15 và cột 17 giống nhau. Mấy cột còn lại bỏ qua, không có gì phải điền cả vì nó chả liên quan gì đến au pair chúng mình hết ấy. Và cuối cùng là cột số 25 là ghi lại tổng số tiền thuế các bạn phải đóng là 723 đô. Là ví dụ của mình thì ghi vào đây. Đấy, rất là đơn giản đúng không? Không có gì phải khó, không có gì phải lo hơn mà các bạn phải tự đóng tiền thuế của mình cả. Và cái phần đây, sign here đây nhá, thì các bạn cần phải ký vào đây này. Và các bạn cần phải ghi ngày tháng vào đây, là ngày nào các bạn viết thì các bạn ghi vào. Và cái phần occupation in the United States thì mình sẽ ghi vào đây là au pair. Ok, thế thôi. Đấy là trang đầu tiên, rất đơn giản. Ok, bây giờ mình sang đến trang thứ hai. Trang thứ hai lại còn dễ hơn nữa vì nó sẽ không có số má gì cả. Alright, thì trang thứ hai thì sẽ có các ký tự là A, B, C, D, E, F. Như vậy thì mình sẽ ghi ký tự như vậy nhá. Ở dòng A này thì mình sẽ ghi vào đây là vì họ hỏi vào country, mình sẽ ghi là Việt Nam vào đây. Alright. Và dòng B thì mình sẽ ghi là United States. Ok. C, hy vọng là không, họ hỏi là các bạn đã đăng ký cái thẻ xanh bao giờ chưa, thì mình nghĩ là các bạn sẽ chưa đúng không? Vì nếu rồi các bạn sẽ không đăng ký vào đây không này. Tích vào cái vùng không này. D, 1, 2.
thì đều tích vào không hết nhá. No. Ok, rất là đơn giản, không có gì khó, tích vào no này. Dòng E, các bạn ghi vào cái dòng visa của bạn là J1 visa vào đây. Ok. Dòng F thì các bạn ghi là no vào đây nha. Họ hỏi là nếu các bạn đã từng thay đổi cái dạng visa của các bạn chưa, thì ví dụ các bạn từ au pair các bạn chuyển sang du học sinh như thế nào đấy thì mình cứ ghi là chưa ở đây, vì mình biết là các bạn hầu như là chưa từng thay đổi bao giờ. Ok. Tiếp theo đến G. G thì các bạn nhìn thấy là có một cái bảng nhá, thì rất là đơn giản thôi. Cái phần này mình sẽ sử dụng đến cái passport của mình, là họ hỏi tất cả những cái ngày mà mình nhập cảnh vào Mỹ và những cái ngày mà mình xuất cảnh. Nhớ là có ghi tháng trước này, ngày và năm này. Ví dụ như mình nhập cảnh vào tháng 10, ngày 31 năm 2017 thì mình ghi vào đây. Và ví dụ bạn nào mà có đi du lịch với Canada, mình nghĩa là có rời nước Mỹ rồi chẳng hạn, sau đấy nhập cảnh lại thì mình ghi tất cả những cái ngày đấy vào trong đây. Ok. Và sau đấy là đến những cái năm mà các bạn ở dòng H sẽ là tổng số ngày mà bạn ở trong từng năm. Bạn không ở ngày nào thì bạn sẽ ghi là không vào đấy nhá. Còn nếu mà bạn ở bao nhiêu thì bạn ghi vào 2018 chẳng hạn. Ví dụ 2018 bạn ở được khoảng 120 ngày thì bạn ghi là 120 ngày vào. Hoặc là bao nhiêu đấy chẳng hạn, năm 2019 bạn ở cả năm chẳng hạn thì bạn sẽ ghi là 365 ngày, kiểu như thế. Nghĩa là bạn ở bao nhiêu ngày thì bạn ghi vào, bạn không ở ngày nào thì bạn ghi số 0 vào đấy, rất là đơn giản thôi. Với dòng Y thì mình sẽ làm như sau. Với những bạn nào mà đã điền phiếu thuế của năm 2018 các bạn ở và trả đóng tiền thuế của năm 2018 ấy, thì mình sẽ ghi là yes vào đây. Ok. Và sau đấy là mình sẽ ghi là 2018 này, 2018 và form number you fill, thì nghĩa là cái xem như cái form của mình mà mình đang điền bây giờ ấy, thì mình sẽ ghi là 1040 này, là EZ vào đây. Đây là cái form này mình điền nhá. Còn nếu các bạn nào mà 2019 là năm đầu tiên bạn ở nước Mỹ thì bạn sẽ điền vào đây là không này, và bạn không cần phải điền cái dòng tiếp theo. Ok. Thế là với dòng Y. Và cuối cùng là mấy cái dòng khác ở dòng J ấy thì nó không liên quan nhiều lắm, vì cái này là liên quan đến việc là mình claim tiền thuế ở nước mình chẳng hạn ấy, thì nó không liên quan gì đâu, thì các bạn không cần phải điền mấy cái này. Ok. Thế là that's it. Đấy là tất cả 2 trang phiếu thuế của các bạn, là trông nó sẽ như thế này nha. Không có gì khó khăn cả, rất là dễ thôi. Khi mà các bạn đã điền xong rồi thì nhớ in ra và ký nha. Nhớ là phải ký và ghi ngày tháng mình điền vào đấy. Và sau đấy thì cho vào một cái phong bì và dán tem lên. Như kiểu mình gửi thư bình thường, cái phong bì thư dán tem, ghi địa chỉ. Thì ở phần địa chỉ như mình lúc đầu mình đã nhắc rồi, nếu bạn nào mà có gửi kèm theo check để trả tiền thì các bạn ghi vào địa chỉ sau. Còn nếu mà bạn nào chỉ gửi mỗi cái phiếu ấy thôi thì các bạn sẽ ghi là gửi vào cái địa chỉ này. Ok. Tiếp theo sẽ là hình thức trả tiền. Thì có 2 hình thức trả tiền mình đã nhắc rồi, một là online, 2 là trả tiền bằng check. Với hình thức trả tiền online thì các bạn lên trên website của Cục Thuế theo cái đường link sau để đăng ký trả tiền. Với hình thức trả tiền online thì mình nghĩ là có 2 cái cách dễ dàng nhất để cho các bạn trả. Đấy là sử dụng cái thẻ ATM của mình hoặc là thẻ ngân hàng á, thì có cái số sử dụng như kiểu mình đi mua sắm online bình thường á, thì mình trả như thế và điền các thông tin đầy đủ như trên trang web họ yêu cầu và thanh toán. Cách thứ hai là các bạn sử dụng trực tiếp số tài khoản ngân hàng của các bạn, thì nghĩa là chuyển tiền trực tiếp từ ngân hàng này sang ngân hàng kia. Thì với cái cách đầu tiên là sử dụng thẻ thì nó sẽ các bạn sẽ cần phải trả một ít phí chuyển tiền. Và cách thứ hai nếu các bạn chuyển được trực tiếp từ ngân hàng thì không tốn phí. Còn cách thứ hai chuyển tiền theo đường bưu điện á, thì các bạn cần phải có cái tờ check. Cái tờ check này thì chắc chắn nó sẽ phải xin từ ngân hàng rồi nhá. Thì các bạn sẽ điền thông tin, ghi đầy đủ rõ ràng số tiền và nhớ ghi cái bên nhận ấy là như sau. Các bạn không được ghi tắt, các bạn không được ghi thiếu cái gì cả. Ok, nhớ ghi đầy đủ rõ ràng như thế. Và ở phía trên của cái check này các bạn cần ghi tên của các bạn này, và số Social Security number này, và địa chỉ của các bạn. Ok, để người ta nhận được chính xác là cái số tiền này là hợp với lại cái tờ phiếu này. Alright. Và sau khi mà các bạn đã chuyển tiền á, nếu mà trả online thì mình thấy là sẽ nhanh hơn, khoảng 2-3 hôm như kiểu mình chuyển tiền bình thường thôi là sẽ được. Còn với dạng mà các bạn chuyển tiền gửi theo đường bưu điện ấy thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng 1 đến 2 tuần. Kể cả việc online cũng tùy, vì là người ta sẽ phải làm giấy tờ các thứ rồi sau đấy người ta sẽ rút tiền. Thì một khi mà người ta rút tiền á thì các bạn nhớ check tài khoản ngân hàng, các bạn sẽ biết là họ rút tiền, là mọi thứ của tiền liên quan đến thuế của các bạn trong năm 2019 là đã xong. Ok. Và nhớ là các bạn cần phải lưu lại cái form mà mình gửi, nghĩa là chụp ảnh cái đơn thuế, cái phiếu thuế mà các bạn điền ấy, lưu lại để nhỡ chẳng may năm sau người ta có yêu cầu thì các bạn còn có bằng chứng. Và có một cái nữa, và nếu mà bạn nào mà ở Mỹ mà nghe đến cái chuyện mà người Mỹ có cái tax refund, có cái tiền hoàn thuế ấy, thì mình lưu ý một xíu là với au pair chúng mình thì chúng mình sẽ không có cái khoản này nha. Vì sao người Mỹ bình thường lại có ạ? Vì đơn giản là
họ đã bị trích ra một cái khoản tiền lớn hơn cái số tiền thuế mà họ cần phải đóng. Nghĩa là cái bên thuế ấy, họ đã thu một cái khoản tiền lớn hơn cái khoản tiền mà người đấy cần phải đóng rồi. Thế nên là khi mà cuối năm họ làm giấy tờ thuế xong, họ thấy là cái người nộp thuế này còn thừa tiền như thế này thì họ sẽ gửi lại số tiền đấy không. Chứ au pair chúng mình thì vì chúng mình là không có một bên nào lấy đi cái phần tiền nào đấy của chúng mình ấy, thế nên là chúng mình sẽ không có cái phần tiền thuế lại đâu nha. Thì để các bạn đỡ phải kiểu tìm cách để xem làm thế nào để có cái tax refund này. Ok. Alright, đấy là cách điền phiếu thuế của năm 2019. Thì mình thấy là với năm 2018, năm 2019 thì mình không thấy có cái gì khác nhau cả. Thế là mình nghĩ là với những cái bạn mà đi năm sau nữa thì các bạn có thể xem cái cách mà mình điền, rồi sau đấy là xem một xíu là họ cái hướng dẫn điền phiếu thuế nó có thay đổi gì không. Nếu không thay đổi gì thì các bạn cũng điền y chang những năm này với năm kia thì nó cũng y chang nhau thôi. Thế nó rất là đơn giản đúng không? Chỉ có 2 trang thuế của au pair, chỉ có mỗi 2 trang thôi, các bạn không cần phải thuê đơn vị thuế nào làm cả. Ok, hy vọng là các bạn sẽ gửi và nộp thuế trước ngày 15 tháng 4 nha. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Bye.